nghĩ là bác không bảo ban được con gái đâu. Bác nên dạy lại con đi. Cháu đừng nói như thế nhá. Cháu nói thế thì bác cũng thấy bực lắm đấy. Từ nãy đến giờ cháu nói với bác bao nhiêu lần rồi, bác cứ bảo không hiểu là thế nào. Hay là cháu đừng yêu con gái bác nữa, hay là đi yêu cháu Vân đi. Cháu không có tình cảm với cô Vân nên là chuyện đấy chắc là không được đâu bác ạ. Cháu Vân ghen tị thế này thì bác nhìn con gái bác cũng thấy thương lắm. Với lại có lúc gặp bác ấy cũng gây ra cưới cho bác. Nhưng mà mấy hôm trước cháu đã hứa với bác rồi, bảo vệ con gái của bác. Mà bác nghĩ là chắc cháu chưa đảm bảo được mấy. May quá. Hai mẹ con mình làm cái máy này. Được cái máy này bây giờ rửa mát mẹ thật. Cái vị nước sạch. Với lại cũng may cháu mua hộ. Chứ không mà hai mẹ con mình có mỗi một đứa con gái thắng lên lợp là đủ mà lợp đấy. Nhưng mà có cháu mua về hộ rồi lợp được nhanh một tí. Rất cảm ơn cháu người đấy. Bây giờ ở mát mẹ thật. Mưa nắng của chúng rồi.
Cháu mua 5 cân à? Vâng. Mà lấy được 5 cân. Ngọt lắm cháu ạ. Ngon đấy mà. Ôi nhìn ngon ngon nhỉ bà nhỉ. Ngon mà. Để bao gọt đất đây. Không thì nó tuột thôi. Được. Cô cân ngô bao tiền đấy? 10.000. Ngô nếp mà ăn ngon lắm cháu ạ. Mua đi. Đúng 5 cân đấy cháu. Bác ơi, bác cùng lại cháu nói chuyện với. Nói chuyện gì cháu? Cô Nhật đâu rồi bác? Bác ở nhà thôi. Bác ra đây đứng gần cháu để cháu nói chuyện này. Bác đứng giữa đường này tí xe đi qua sao đi được? Chuyện gì cháu? Cái cô Nhật của bác đi đâu rồi? Ở nhà thôi. Con gái của bác ấy, bác không dạy bảo nó đây. Đi cướp người yêu của cháu. Cháu nói cái gì bác không hiểu đâu. Hôm trước cháu đến nhà bao nhiêu lần rồi nhắc với bác rồi. Bảo dạy con gái đi. Cứ đi cướp người yêu của cháu thế này cháu không nghe đâu nha. Có ngày cháu đánh cho đây nhá. Cái người yêu của cháu là ai? Thì bác biết thừa rồi, bác còn hỏi cháu làm gì? Sao cháu nói quá căng với bác như thế? Bác có biết đâu. Này còn tỏ tình trước mặt cháu nữa chứ. Lúc đấy bác không ở đấy thôi. Bác có biết đâu. Suốt ngày bác ở nhà làm việc nhà, bác có biết đâu. Người yêu của cháu là cháu Mùi à? Thì chả thế, bác biết thừa rồi. Còn tỏ tình trước mặt cháu nữa chứ. Hôm đấy cháu sắp đánh cả hai người rồi đấy. Bác có biết đâu. Thế cháu, sao cháu nói thế này thì bác cũng chả biết cái gì đâu. Đấy, bác đây. Người lớn rồi nhưng mà không biết dạy con. Nên con gái mới bỏ chồng đi cướp người yêu của cháu thôi. Sao cháu mà nói được bác như thế? Bác phải quan tâm con gái đi. Cứ như thế này cháu không nghe đâu đấy. Có ngày cháu đánh cho, lúc đấy bác đừng có hỏi nhá. Chuyện đấy thì bác cũng chả biết được. Nếu mà cô Nhật cháu cũng nói từ từ đi. Nếu mà cô Nhật cũng cướp người yêu của cháu ấy, cháu cũng không tức đâu. Cháu cũng thương mà. Nhưng mà cô Nhật ấy càng ngày càng lớn tới rồi. Nhìn bề ngoài hiền hậu, câm thế thôi. Mà bên trong mưu mô lắm đấy. Cháu không biết là cô ấy định làm cái gì nữa đây. Nhưng mà bác cũng không biết là chuyện các con như thế nào. Bác cũng chả biết đâu. Mà cháu mà gặp giữa đường gặp bác cháu nói thế này thì bác cũng chả hiểu mấy. Cháu tức lắm rồi đấy. Hôm qua cháu định lên nhà rồi. Mà cháu nghĩ nhà bác cũng xa. Cháu lại không đi được. Hôm nay gặp bác ở đây. Thế là cháu cũng nói luôn. Tí nữa bác về ấy, bác bảo con gái đi. Thế thì chuyện này thì đợi bác về gặp con gái của bác hỏi xem. Cháu nói cho bác biết đấy nhá. Từ nay ấy, về dạy con gái đàng hoàng vào. Cứ cái tình hình này ấy, mai cháu đến nhà cháu đốt cả nhà của bác đấy nhá. Sao cháu nói căng như thế? Tuy rằng con không nên nhưng mà còn có bác chứ, bác có biết gì đâu. Cháu thấy bác cũng bênh con gái thôi. Cháu hôm nọ cháu cũng đến nhà mấy lần rồi mà bác có thấy bảo con gái gì đâu. Thấy cô ấy vẫn nhận quà, vẫn nhận cầu hôn của anh Mùi đấy. Đấy là chuyện của các con, bác có biết đâu. Bác quá hiểu cái câu chuyện này rồi. Con gái của bác đấy, người đến sau mà tranh giỏi lắm. Cháu nghĩ là bác không bảo ban được con gái đâu. Bác nên dạy lại con đi. Mà con gái cũng lớn rồi. Đã hiểu biết chuyện bề ngoài rồi làm sao mà bảo bác con dạy thế nào được. Nhưng mà thường xuyên nó ở nhà với bác nó, con người nó hiền lành lắm mà. Cháu thấy không hiền như bác thấy bề ngoài đâu. Mưu mô lắm. Ôi, bác thì thấy hiền lành. Đã học không biết không giỏi rồi. Là còn xin điều việc ở chỗ anh Mùi nữa, cháu nghĩ cũng không phải đơn giản phải giảng vừa đâu. Đấy, con gái bác đây, có bằng cấp gì đâu. Mới học 2-3 lớp để biết chữ thôi. Thế mà đi làm cái công việc của cháu đây.
Cháu có bằng đại học, đàng hoàng ra trường cháu mới được đi làm chứ. Bác nghĩ xem ở chỗ nào mà xin được cái công việc như thế. Chắc phải có cái gì đấy khuất tất mà. Cháu chửi bác không đúng đâu. Đấy là cháu Mùi thấy nhà bác đấy hoàn cảnh thì thương con gái bác quá thì cháu Mùi gọi đi làm việc thôi. Có phải tự dưng mà bác cho con gái đi làm đâu. Cái này công việc này không phải là lòng thương hay là như nào giúp đỡ như nào đâu. Công việc này phải có trình độ, có học vấn. Phải thật sự có năng lực thì mới làm được. Chứ cái người chỉ học 2-3 lớp biết chữ thôi thì làm sao mà làm được. Cái này á, có nhiều tính toán với lại nhiều con số lắm. Chứ có phải là đi ra kia ghi mỗi cái tên là về đâu mà đơn giản thế đâu bác. Nhưng mà cháu muốn nói phải nói cho cháu Mùi chứ mà nói cho bác thì bác có biết đâu. Thì cháu nói cho bác để bác về bác dạy con gái đi. Cảm thấy không làm được thì tự rút lui đi. Sao cứ làm cái công việc này mãi không thấy nghỉ đâu. Sao nào còn đi tranh anh Mùi của cháu nữa chứ. Với lại cháu thì làm cháu mà sao cháu dám nói cho người già như thế. Bác ơi, đi về nói với con gái của bác ấy. Không làm cái công việc này nữa thì nghỉ đi. Đừng có vào ở đấy mà ve vãn anh Mùi của cháu nữa nhá. Còn nếu mà bác không dạy được con hay không làm được như thế thì bác đừng có mà trách cháu. Bác cũng biết đấy, anh Mùi với cháu có hôn ước từ trước rồi. Cháu đã nói bao nhiêu lần với bác rồi. Cháu đi theo anh Mùi cũng là vì trách nhiệm đấy. Bác nên về bảo con gái đi. Tìm người khác cho con gái lấy đi. Có phải nhất thiết là theo mỗi anh Mùi của cháu mới lấy được đâu. Chuyện đấy thì bác cũng chả biết giải quyết thế nào, bác cũng không biết đâu. Cháu nói thế nào thì nói mà bác không biết đâu. Mà cháu thấy đấy, bác một thân một mình rồi, đã khổ rồi. Đừng có mà cho con gái đi theo cái vết xe đổ của bác nữa. Bác nói cho cháu nhá. Cháu đừng nói như thế nhá. Cháu nói thế thì bác cũng thấy bực lắm đấy. Không ai muốn gặp như thế, chuyện này như thế đâu. Sao mà bác cháu nói cho bác nặng lời như thế. Bác cũng biết bực à? Thế thì bác về dạy con gái cho tốt vào đi. Cháu không thích nói mấy cái chuyện này lâu đâu. Ngày nào cũng để cháu nhắc, cháu cũng mệt chứ. Bác nên bảo con gái tránh xa đi. Bác cũng biết là anh Mùi là chồng tương lai của cháu rồi mà. Cô Nhật chỉ là người đến sau thôi bác à. Cháu đây này, theo anh Mùi từ bé rồi. Hai nhà có nỗi từ nhỏ rồi. Nên là cháu không bỏ anh Mùi được. Con gái của bác đến sau mới gặp thôi thì bác về khuyên con gái bỏ anh Mùi đi. Bỏ còn kịp đấy. Cháu nói thế nào thì nói. Chuyện đấy thì bác không biết đâu. Nói với bác bao nhiêu lần chả biết. Chịu con người bác rồi. Bác đã nói rồi, cháu nói thế nào thì nói bác cũng chả biết đâu mà. Từ nãy đến giờ cháu nói với bác bao nhiêu lần rồi. Bác cứ bảo không hiểu là thế nào. Bác đã nói rồi. Làm thế nào làm, không được đụng vào người thân bác. Bác nhìn cháu ấy thì chắc là cháu Mùi chê nọ chê kia thôi. Nó mới không thích lấy cháu thôi. Cái đấy là con gái của bác, là bác nghĩ là con gái của bác chắc là con người hiền lành. Cháu Mùi mới chọn lấy thôi. Cháu đừng có mà lúc nào cũng gặp bác mà chửi nhá. Bác đừng có mà bên con gái nhá. Bên thế nào? Cái này chắc là cháu Mùi chê bản thân cháu thế nào ấy, chắc có vấn đề ấy, nó mới chê thôi. Sao mà lúc nào cũng gặp bác mà chửi bác thế này, còn đụng vào người thân bác là người già nữa chứ. Nó nói với bác rồi, bác cứ bảo là không biết gì. Từ nãy đến giờ, cháu nói hẳn cả cổ. Đấy, cháu nói như thế bác hiểu chưa? Biết hai cái đứa này nói cái gì này nhỉ? Cái gì nói to thế nhỉ? Xem nào. Cháu không cho bác cơ hội lần 2 để giải thích nữa đâu đấy. Cháu sao nói căng thế? Bác đã nói rồi. Hay cháu này nói cái gì đây không cần thế? Vậy, thì một con em còn chưa đi đặt con em sao cứ nói nhau ở đây làm sao đấy? Thì đi dạ rồi, đặt ở chỗ cửa xong trở về gặp cháu này, cháu Vân này cứ gặp đường đây sao là cứ chửi máy chị, sao chị không về được đâu. Sao lại chửi nhau thế? Ở đây khu này khu đông người đây tí người ta cười chết đấy, còn cái này ảnh hưởng đến nhà em đấy. Thật đấy. Không được chửi nhau như thế rồi cháu. Nhưng mà chửi cô này làm gì? đấy là việc riêng của cháu, cô không biết thì cô đi về đi, tí nữa cháu khác đi. Từ nãy đến giờ là cô nghe thấy cháu mồm to lắm đấy. Sao cứ chửi cô như thế? Đấy. Ở chỗ này là khu công cộng đây, nói thế này mất trật tự an ninh mà. Không được chửi cô như thế. Mình còn trẻ con, mình còn trẻ xinh gái thế này thì chửi cô này làm sao được. Cô thì làm gì hiểu về cái câu chuyện của cháu. Cô tốt nhất đừng có xía vào đây. Cháu đang bực mình đây. Thế thì muốn nói cái gì thì sao mà chỗ khác nói thì nói trước cửa nhà cô. Ở chỗ này cô cũng công, mất trật tự an ninh nhà cô. Mà bác đấy nhá, về dạy con gái đi.
Cứ như thế này là không được đâu nhá. Báo công an phải bắt bây giờ ấy, nói to ở đây ạ. Cô nữa, xía ba chuyện người khác làm cái gì? Mà bác nữa thì phải dạy con gái đi. Con của cháu nói to thôi. Đừng có vào ở đây. Cháu nói bao nhiêu lần với bác rồi. Em ơi, cháu này là gặp chị ở đây là chị suốt từ lúc đấy đến bây Thế giờ. toàn thấy nói to mà. Vâng, nó nói to lắm. Ở đây Bác liều về mà dạy con gái nhá. Không là mai cho cháu đi đến tận nhà đấy. Mai còn có em về nói đấy, không thì chị đủ mà đứa cháu kia chửi. Đấy em ở nhà em thấy nó ầm chửi chị từ nãy đến giờ em không biết chửi cái gì đâu. Đấy, em ở đây tôi tập trung mà cứ đi chửi Vâng. nhau như thế à? Chị đi giá cân cho em xong chị về đến đây xong là gặp cháu Vân này là chửi từ lúc đấy là đứng lâu lắm rồi. Nó Có nhỉ, em cái cháu không này đây báo nói cho cho đây. còn cháu Vân còn chưa đi về nó còn nói máy chị ấy. Thế. Chửi máy đấy. Thì chị Em cảm em ơn không biết nhé. đâu, mai em biết thế em còn xuống sớm một tí. Thế thì chị cảm ơn em Vâng. nhé. Thế chị về nhé, em về nhé. Vâng, Vâng. chị cảm ơn Sao em thế nhé. nói tránh sao mà chị ạ? Vâng. Hôm nay này gặp cháu Vân này chị mình bản thân cháu Vân này chắc là người không tốt, cháu mồi với nghe không thích không. Cho nên là chị mình hôm nay đúng là ngày đen đủi thật đấy, ra đường bị người ta chửi người bực mình thật.
làm việc bực mình thật đấy. Thì người ta chửi ấy. Cháu Vân ấy gặp mẹ đi bán ngô về mượn cân của đứa em kia, đi bán ngô xong hết xong là đi lấy cân đi giả đứa cho đứa em kia về đếch kịp về, lại gặp cháu Vân chửi một trận. May còn có đứa em ở cảnh nhà cảnh đấy, còn xuống hộ nói không thì giờ này mẹ chắc chưa về đâu. Nó chửi mẹ lâu lắm, nó chửi là tại mẹ là không biết dạy con, con mới đi cướp người yêu của nó. Chửi đi chửi lại mẹ thấy bực cả mình. Mệt thật. Làm việc hôm nay mẹ thấy mệt lắm. Con ạ, nó còn nói hôm bữa ấy, cháu Mùi đấy, với con ấy tỏ tình trước mặt nó. Nhưng mà nó là người tỏ tình trước rồi. Xong bây giờ con lại đi cướp người yêu là nó bảo là nó tức lắm rồi. Định lên nói chuyện với con đấy, nhưng mà bảo xa nhà quá, nó không lên, đường xa quá. Nó gặp mẹ ở đường, nó chửi luôn mẹ. Nó còn bắt cả cái tay mẹ bên này, nó định đánh mẹ ấy. Nhưng mà mẹ không cho cầm đến tay mấy đâu. Cầm đến một phát là mẹ gặp ra rồi. Mẹ cũng thấy bực lắm đấy, mà không biết làm thế nào được, mẹ thì già rồi. Đi nói lại con bảo con là người câm nữa, mà ít lớp học nữa, vừa học biết chữ thôi mà đi làm cái việc này thì không đúng. Mẹ cũng nói cho rồi, cũng nói như con biết đây. Đây mẹ cũng nói cho cháu Vân bảo là đấy là tại cháu Mùi thôi, không phải là tại con gái của bác đâu. Mà nó còn chửi mẹ bảo là bác phải về phải dạy con gái của bác, không thì đi cướp người yêu của nó mà không được đâu. Chửi mẹ như thế đấy. Mà mẹ nghĩ là tại cháu Mùi, không phải tại con đâu. Chửi mẹ bảo là tại mẹ bác bênh con gái của bác. Nó chửi mẹ như thế đấy cháu con ạ. Cháu Vân này nói càng lắm, gặp đường thì nó dừng xe luôn là trước mặt mẹ là chửi luôn mẹ mà. Mẹ thì không biết làm thế nào đây. Mai đấy, lúc mẹ đi bẻ ngô thì con còn không đi theo mẹ bẻ ngô đi bán đấy. Không thì gặp mà hai mẹ con thì cháu Vân đụng mà ăn chửi với cháu Vân ấy. Không được đâu. Chuyện này chắc mẹ phải xuống gặp cháu Mùi hỏi cho chuyện rõ ràng đó. Không được, như thế không được đâu. Không thể được, mẹ không gặp mà cháu Mùi để hỏi chuyện này rõ ràng là không được đâu. Thì khi nào lúc nào cũng đi ra đường đi bán hoa quả thì gặp cháu Vân, lúc nào cháu Vân cũng mẹ cũng bị ăn chửi thế này thì mẹ nghĩ là không được. Mẹ phải đi gặp cháu Mùi để hỏi chuyện cho rõ ràng đó. Không được đâu, mẹ tính là không được, mẹ phải đi. Không đi thì không được đâu, vì cháu Vân không đi thì không sợ, không mai thì hôm nào cháu Vân lại lên nhà mình làm phiền thì không được. Hay là con theo mẹ đi nhỉ? Mẹ phải đi đấy con ạ. Chuyện này mẹ không đi không được. Không thì cho cháu Vân lúc nào gặp đường thì cũng bị ăn chửi thế này thì không được đâu. Mẹ đi hỏi chuyện cháu Mùi cho chuyện này rõ ràng. Yêu thì yêu, không yêu thì bỏ hẳn đi hay là làm thế nào đi. Không thì các con mai còn đi làm công trường còn gặp nhau nữa. Không mai thì xảy ra chuyện thì làm thế nào được. Lúc đấy thì làm thế nào. Mình phải làm hỏi chuyện cháu Mùi cho rõ ràng. Cháu Mùi làm chuyện rõ ràng đi. Không thể mẹ không thấy yên đâu. Gặp mẹ cũng thế, gặp con cũng thế thôi. Gặp mẹ thì mẹ cũng thấy bực mình. Bảo tại mẹ để được con mà không biết dạy con, cho con đi cướp người yêu của nó. Với lại gặp con ấy,
không gặp mẹ, gặp con thì giả sử thì đánh con hay là đùn con ngã thì làm thế nào, lúc đấy ai thấy, ai làm chứng kiến cho con? Không được đâu, con không đi mẹ tự đi. Con không đi thôi mẹ tự đi, mẹ thấy phải hỏi chuyện rõ ràng đấy. Mẹ không sao đâu, chuyện này. Con ở nhà nhá. Con không đi theo mẹ. Thế đi thì đi. Không thì mẹ không thể được để được tiền này đâu. Mẹ thấy bực mình lắm, phải đi hỏi chuyện cho rõ ràng. Thà yêu thì yêu, không yêu thì bỏ hẳn đi. Nhưng mà mẹ nghe cũng thấy buồn cười thật. Cháu Vân này, người ta đã cũng thích rồi, nhưng mà vẫn còn đòi yêu. Lúc nào cũng bảo yêu yêu. Lúc nãy mình cũng đi qua vài hộ ở trong thôn này thì có chú Hùng ủng hộ 200.000, và anh Duy ủng hộ 500.000. Mấy hộ nữa. Đây, anh Toàn ủng hộ 500.000 nữa. Danh sách này mình sẽ tổng hợp lại và ngày nữa mình sẽ đăng bài lên trang mạng xã hội để mọi người cùng nắm bắt. Và còn để các mạnh thường quân khác người ta nhìn thấy rồi ủng hộ giúp nữa thì mình mới làm được. Chắc tí nữa chiều mình phải rủ chị Nhật cùng mình đi để đi hỏi kêu gọi các mạnh thường quân được. Dạ. Bác ạ. Bác với chị Nhật đi đâu đi ạ? Bác với chị Nhật vào nhà đi ạ. Bác với chị vào nhà. Cháu cũng đang làm cái danh sách ủng hộ. Tưởng là cháu không ở nhà. Đến học đấy. Cứ lo. Bác với chị ngồi đi ạ. Cháu đang làm chút giấy tờ nữa. Thì... Bao uống nước nhỉ? Vâng. Thì bác xuống đây cũng có chút chuyện nói với cháu. Em mời chị uống nước. Có chuyện gì vậy bác? Có chuyện gì bác cứ nói đi. Thì lúc đấy bác đi bán ít hàng gặp cháu Vân. Bác lại gặp cô Vân á? Vâng, xong bác lại bị ăn chửi ấy. Nó xúc phạm đến bác ấy. Vì liên quan đến cháu, xong là bác mới xuống đây gặp cháu để bác hỏi cho chuyện ra rõ ràng đi. Không thì như thế thì bác đi bán hàng thì suốt ngày gặp cháu Vân như thế thì lúc nào cũng bị xúc phạm thế này thì bác không chịu được đâu. Hôm nay cháu dặn cô Vân là ra công trình kia để kiểm tra mọi người làm việc mà sao lại gặp bác đi bán đồ rồi? Bác cũng chả biết, bác đi bán ít đồ về xong là mượn cân của anh em làng xóm đấy. Xong là bán hàng xong bác đi dạo, vừa đi dạo thì còn chưa kịp đến chỗ bán hàng. Xong là gặp cháu Vân này bảo bác dừng tại đấy xong là nó bị ăn chửi luôn. Thế à? Vâng. Cô Vân nói nặng lời với bác à? Có đấy, nói nặng lời, nó chửi bác, còn chửi đến cả liên lệ đến cả con gái của bác ấy. Vì con gái của bác tại sao bác không dạy được. Thế là cô Vân nói về cái chuyện cháu với chị Nhật đấy à? Vâng, đúng rồi. Cô Vân nói gì về chị vậy? Con gái của bác không biết đâu, nó con gái của bác ở nhà. Có với bác không đi. Lúc nãy là một mình bác đi nữa. Vâng. Thế cô Vân có làm gì quá đáng với bác không ạ? Bị ăn chửi thôi, thế nào không quá đáng rồi. Cháu ạ. Dạ. Bác nghĩ thế này, nếu cháu Vân đã thích cháu thế này đấy, thì cháu nên chọn cháu Vân đi. Cháu không có tình cảm với cô Vân nên là chuyện đấy chắc là không được đâu bác ạ. Cháu cũng nói với bác rồi đấy. Bây giờ người cháu thích là chị Nhật, nên là chuyện đấy chắc không được đâu ạ. Nhưng mà bác nghĩ là cháu Vân cũng suốt ngày gặp bác thì cứ gây ra rối cho bác thế này thì bác không chịu được đâu. Bây giờ cái cô Vân đấy đúng là
quá đáng rồi đấy. Cháu đã dặn, cháu đã nói cô ấy nặng lời như thế mà cô ấy cũng không để vào tai. Cô ấy vẫn còn đi ra kia để gặp bác để còn nói với bác như thế. Hay là bác nói cho cháu là cháu thông cảm cho bác nhé. Dạ. Hay là cháu đừng yêu con gái bác nữa, hay là đi yêu cháu Vân đi. Tốt nhất bây giờ bác nói thế này. Dạ. Cháu thông cảm cho bác. Bây giờ tốt nhất là cháu không gần con gái bác nữa. Không thì cháu Vân ghen tị thế này thì bác nhìn con gái bác cũng thấy thương lắm. Với lại có lúc gặp bác ấy cũng gây rắc rối cho bác. Thì bác cũng không chịu được. Thì bác người cũng già đi kiếm hàng bán ít kiếm ít tiền thì cũng gặp rắc rối thế này thì bác cũng không chịu được. Về cái chuyện này thì nói chung là cháu cũng xin lỗi bác, tất cả là cũng vì cháu mà ra. Cũng tại cháu là cô Vân mới đối xử như vậy với bác với chị Nhật. Nhưng mà cháu không có lỗi đâu, lỗi là lỗi tại cháu Vân thôi. Thật sự thì cháu cũng không biết phải làm như nào nữa. Cô Vân đấy thì bây giờ cứ gặp bác hay gặp chị Nhật thì lại nói này nói nọ, xong rồi nặng lời với bác như thế thì cháu cũng cảm thấy áy náy lắm. Với cả cháu cũng đã nói với cô Vân nặng lời cũng có rồi, mà nói nhẹ cũng có rồi, nhưng mà cô ấy không nghe bác ạ. Hôm trước thì bác lên đây với cô Vân ấy thì bác cũng thấy đấy, cháu cũng nói như vậy rồi mà cô Vân vẫn còn cố chấp, thì cháu cũng không biết phải làm như nào nữa. Thì bác không biết, nhưng mà cháu làm thế nào thì làm, mà cứ phải giải quyết chuyện này cho cháu Vân. Đừng nếu gặp bác hay là gặp con gái của bác ấy, đừng làm phiền hai mẹ con bác là được rồi. Vâng, cái chuyện đấy thì cháu sẽ nghĩ cách để nói chuyện với cô Vân, hoặc là nếu mà cô Vân còn quấy rối, nếu mà cô Vân còn quấy rối bác với chị Nhật nữa thì khả năng cháu sẽ phải báo công an đấy. Cháu sẽ không để cho cô Vân làm như thế nữa đâu. Nhưng mà mấy hôm trước cháu đã hứa với bác rồi, bảo vệ con gái của bác, mà bác nghĩ là chắc cháu chưa đảm bảo được mấy. Cháu xin lỗi bác, cháu cũng rất là muốn bảo vệ chị Nhật, nhưng mà vì cô Vân ấy thì bác cũng biết rồi đấy. Cô ấy thì bây giờ hành vi của cô ấy cũng chưa đủ để mình phải báo công an. Bây giờ cô ấy còn chưa gây ra chuyện gì cho chị Nhật ấy, cô ấy chỉ nói không thôi, nên là cháu cũng không biết là phải giải quyết như thế nào. Cháu nói thì cô ấy cũng không nghe rồi. Thế thì cháu muốn cháu Vân làm gì với con gái bác thì cháu mới báo công an à? Không phải đâu bác ạ. Ý của cháu là bây giờ nếu mà kể cả mình đi báo công an ấy thì cũng không giải quyết được việc gì bác ạ. Tại vì cô Vân ấy cũng chỉ là nói nặng lời thôi, chứ chưa có hành vi gì gây ảnh hưởng đến sức khỏe hay là gì đấy của bác với chị Nhật, nên là cháu cũng rất là khó xử về cái chuyện này. Nếu mà cô ấy cứ làm như vậy thì cũng gây khủng hoảng tinh thần cho chị Nhật nữa. Cháu nói thế nào nói nhé, có phải giữ lời hứa của bác nhé. Vâng, cái chuyện cháu nói với bác đấy thì cháu vẫn sẽ giữ lời mà bác. Với lại bác nghĩ đấy, bây giờ con gái của bác còn đi làm cùng cháu Vân ấy, bác cũng thấy lo sợ nó lại gây rắc rối thì cháu làm thế nào được. Bây giờ ở chỗ công trường ấy thì chỉ có cách là cháu sẽ tách hai người ra. Cháu sẽ không cho chị Nhật đi làm cùng cô Vân nữa, chị Nhật thì sẽ đi làm cùng cháu, không để cho chị Nhật phải tiếp xúc với cô Vân nhiều nữa. Chị Nhật chị thấy như thế có được không ạ? Nhưng mà bác nghĩ là bác chỉ có mấy đứa con gái thôi, nó gây cháu Vân còn gây rắc rối nhiều thì bác thấy lo lắm. Cháu cũng hiểu cái suy nghĩ của bác mà. Bây giờ bác thương con gái như thế mà bị người khác bắt nạt thì mình cũng thấy ở mức động chứ. Nhưng mà cháu sẽ cố gắng, cháu sẽ nghĩ cách để cô Vân không lộng hành nữa. Vâng, được rồi, cháu đã nói cháu phải giữ lời hứa nhé. Dạ vâng ạ. Không biết là ai gọi cháu ấy. Thế cháu cứ nghe điện thoại đi. Thôi cứ kệ đi bác ạ. Còn về cái chuyện của cô Vân ấy thì bác đừng quá lo lắng nhiều. Chuyện đấy thì bác cứ để cháu sẽ xử lý.
về cô Vân thì cháu đã nói cô ấy rất nhiều rồi. Lần này cháu không thể để cho cô ấy cứ như vậy mà đi bắt nạt chị Nhật nữa. Cháu hứa với bác đấy. Chuyện này bác chỉ nhắc nhở cho cháu như thế thôi. Dạ vâng. Nếu cháu với con gái của bác đi làm thì bác nhờ cháu bảo vệ con gái của bác với nhé. Dạ vâng, chuyện đấy thì bác cứ yên tâm đi ạ. Mà cháu cũng xin lỗi bác với chị Nhật về cái chuyện này nữa. Đấy, chuyện này không sao đâu. Nói chung là về cái chuyện này thì tất cả đầu đuôi thì cũng là do cháu mà ra, từ cháu mà ra. Tại vì cô Vân ấy thì thích cháu mà cháu lại thích chị Nhật, nên là cô ấy ghen tị với chị Nhật nên là cô ấy mới cư xử như vậy với hay lại con bác. là bác nói thế này, hay là nếu cháu Vân thích cháu quá thì cháu lấy cháu Vân đi. Dạ không được đâu bác ạ. Cháu nói với bác rồi đấy. Bây giờ cháu thì chỉ dành tình cảm cho chị Nhật thôi, còn người khác thì cháu không quan tâm. Cho dù như thế nào đi chăng nữa thì cháu vẫn sẽ chọn chị Nhật thôi bác ạ. Nhưng mà bây giờ tuy rằng chị Nhật vẫn chưa chấp nhận tình cảm của cháu được, nhưng mà cháu sẽ cố gắng, cháu sẽ chờ đến khi nào chị Nhật đồng ý mới thôi bác ạ. Bác cứ yên tâm đi, cháu không nói suông đâu. Chuyện này thì chuyện của các cháu thôi, bác cũng không biết gì đâu. Nhưng mà bác nói thế này, các cháu với con gái bác đi làm ấy thì cố gắng bảo vệ con gái bác là được rồi. Dạ vâng. Thôi, chuyện này thì bác cũng nói qua cho cháu rồi. Bác xin phép bác về nhé, cũng muộn rồi. Vâng. Về đi con. À mà chị Nhật ơi, em có cái danh sách này, chị xem qua đi, xong rồi lúc nào rảnh thì em sẽ dẫn chị đi cùng để đi kêu gọi các nhà hảo tâm ở trong làng này, xem có được ai ủng hộ thêm không thì càng tốt chị ạ. Cái này thì chị cứ cầm về đi để tham khảo trước đi, xong rồi khi nào mà em gọi chị đi thì chị đi cùng em nhé. Hai mẹ con bác về. Hay là chị với bác ở đây ăn cơm với cháu rồi nào. Thôi được rồi, hai mẹ con bác về thôi. Mà cháu nhớ nhé, Dạ vâng. đi làm cố bảo vệ con gái của bác với nhé. Dạ vâng. Thôi bác về nhé cháu. Bác với chị về nhé. Vâng. Bác ơi, hay là đoạn đường ở đây về đến nhà bác cũng khá xa, để cháu lấy xe chở bác với chị. Thôi, không phải đưa đâu, hai mẹ con bác tự về thôi. Dạ. Vâng. Thế thì chị với bác về cẩn thận nhé. Vâng, về đi con. Cô Vân này lại đi gây rắc rối cho hai mẹ con chị Nhật nữa. Bực thật đấy. Mình phải tìm cách để xử lý cô Vân này mới được.